cử ở Mỹ, cơ hội chiến thắng nào dành cho Tổng thống Mỹ Donald Trump? Mặc dù mọi thăm dò dư luận đều đang đứng về phía ứng cử viên Đảng Dân Chủ Joe Biden, nhưng Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn có những cơ hội để ở lại Nhà Trắng thêm 4 năm nữa. Nước Mỹ đã bước vào sự kiện quan trọng nhất, đó là cuộc bầu cử tổng thống, nhằm xác định ai sẽ là người lãnh đạo đất nước trong 4 năm tới, Joe Biden hay là Donald Trump, và lịch sử sẽ gọi tên ai. Theo trang Fightings tổng hợp kết quả của các cuộc thăm dò tính đến hôm 2 tháng 11, thì các dự đoán đều cho thấy lợi thế nghiêng về ứng cử viên Dân Chủ Joe Biden. Cụ thể thì ông Biden đã có cơ hội thắng cao hơn Donald Trump và liên tục từ nhiều tháng qua. Về số phiếu đại cử tri, kết quả tổng hợp thăm dò cho thấy ông Biden có thể giành 279 phiếu, trong khi thì ông Donald Trump giành được 125 phiếu. Và trong số này thì ông Biden được cho là cầm chắc trong tay 190 phiếu đại cử tri và 89 phiếu có nhiều hy vọng. Ông Trump chắc chắn có 83 phiếu và nhiều khả năng lấy được 42 phiếu từ các bang có xu hướng ủng hộ. Có 134 phiếu từ các bang chiến địa đang rất khó xác định người chiến thắng là ai. Tuy nhiên, trong một cuộc bầu cử rất khó đoán như năm nay thì mọi kịch bản đều có thể xảy ra, và ông Trump cũng không có ít cơ hội để có thể tái đắc cử nhiệm kỳ thứ hai. Và theo tờ Washington Post thì có 3 kịch bản có thể giúp Donald Trump giành chiến thắng. Những cơ hội của ông Donald Trump. Florida. Tiên quyết nhất vẫn là chiến thắng ở Florida. Đó là nhân tố quan trọng số 1. Florida chính là nơi ông Trump tự tay bỏ lá phiếu tổng thống năm nay và cũng là điểm vận động cử tri đầu tiên sau khi ông được chữa khỏi Covid-19. Florida được xem là bang chiến địa tối quan trọng trong cuộc bầu cử tổng thống với số phiếu đại cử tri là 29. Và trong những cuộc bầu cử gần đây thì chênh lệch phiếu bầu cử phổ thông giữa hai ứng viên tại bang này chỉ chưa 1 điểm phần trăm, tỷ lệ mà một phần khác biệt nhỏ cũng làm lên chuyện rất lớn. Và nếu chiến thắng ở Florida thì ông Trump gia tăng cơ hội dành cho mình. Và điều cần làm tiếp theo là ông phải giữ được các bang đỏ ở miền Nam vốn trở nên rất cạnh tranh trong năm nay, như là Arizona 11 phiếu, Georgia 16 phiếu, Texas 38 phiếu. 3 bang từng được xem là thành trì của Đảng Cộng Hòa trong suốt nhiều năm nay, nhưng đang là mục tiêu xuyên phá của Đảng Dân Chủ. Con đường sẽ rộng mở hơn khi ông Donald Trump giữ phong độ. Ở hai bang miền Trung Tây là Iowa và Ohio, lần lượt là 6 và 18 phiếu đại cử tri, nơi ông đã đánh bại bà Hillary Clinton vào năm 2016. Nhưng như vậy vẫn là chưa đủ. Ông Trump cần thắng ở cả Bắc Carolina 15 phiếu. Như vậy, cộng tất cả các bang chắc thắng và gần như thắng cùng các bang kể trên, thì ông Trump có thể giành tới 258 phiếu. Và với kịch bản này thì ông Trump chỉ cần giành được một trong hai chiến thắng lợi ở Michigan 16 phiếu đại cử tri hay là Pennsylvania 20 phiếu đại cử tri thì ông sẽ có hơn 270 phiếu đại cử tri để có thể ở lại Nhà Trắng. Rõ ràng năm nay thì ông Trump đã đạt được mục tiêu giữ kỳ tích tại Pennsylvania và đổ nhiều công sức đi vận động ở Michigan. Và nhìn lại chiến dịch tranh cử của ông Trump có thể thấy các chính sách về thương mại và việc làm đã nhắm trực tiếp vào bang Pennsylvania. Và trong cuộc tranh luận cuối cùng hôm 22 tháng 10 thì ông Biden nói về ngành năng lượng, đã đề cập việc cải cách ngành công nghiệp dầu mỏ và thay thế dần bằng năng lượng tái tạo. Và ngay lập tức chiến dịch tranh cử của ông Trump nắm được điểm yếu và cho rằng kế hoạch của đối thủ Biden sẽ tác động lớn đến bang Pennsylvania và làm rất nhiều người mất việc và ảnh hưởng đến sinh kế của cử tri nông thôn tại bang này. Và tóm lại, với kịch bản này thì ngoài các bang chắc thắng và gần như sẽ thắng thì ông Trump sẽ phải thắng tại Florida, Texas, Arizona, Iowa, Georgia, Ohio, Bắc Carolina, cộng với một trong hai bang là Michigan và Pennsylvania, và những chiến lược vận động xuyên suốt và nước rút ở trên, cùng với sự bám đuổi cạnh tranh quyết liệt ở các bang ở trên. Hãy cùng chờ xem ông Trump có giành được chiến thắng theo kịch bản khả dĩ trên hay không. Một kịch bản khác cũng được tính đến là ông Trump sẽ thắng lớn ở các bang then chốt ở vùng phía Bắc của miền Trung Tây và vành đai công nghiệp để nâng cao cơ hội thắng chung cuộc. Cụ thể, nếu ông Trump giữ được các bang đỏ trong năm nay gồm có Texas, Georgia, rồi thắng ở Michigan, Pennsylvania, Wisconsin, cùng với các bang ở gần đó là Minnesota, Iowa, Ohio, thì ông này đã có được tới 259 phiếu đại cử tri. Và để giành được ít nhất 11 phiếu giúp ông Trump chiến thắng chung cuộc, có khá nhiều cách. Trong số các bang chiến địa còn lại, thì ông Trump nếu thắng một trong 3 bang Florida 29 phiếu đại cử tri, Arizona 11 phiếu đại cử tri, hoặc là Bắc Carolina 15 phiếu đại cử tri,
Và nếu không thể chinh phục được 3 bang chiến địa quan trọng ở trên, thì ông Trump có thể tái đắc cử nếu đều thắng ở tất cả các bang: Nevada 6 phiếu, New Hampshire 4 phiếu, hạt bầu cử số 2 Nebraska 1 phiếu. Và trong kịch bản ở trên thì trường hợp ông Trump không thắng ở Michigan thì ông phải thắng ở Florida hoặc là đồng thời hai bang Arizona và Bắc Carolina. Hiện tại thì ông Trump có vẻ ít lợi thế hơn so với ông Biden, nhưng việc ông Trump tích cực vận động ở Michigan, Pennsylvania hay là Wisconsin có thể cho thấy ông có những cơ hội. Bởi kết cục ở các bang này thường được định đoạt bởi các cách biệt nhỏ, như là năm 2016 là chưa tới 1 điểm phần trăm. Và tóm lại thì với ông Trump, kịch bản luôn phải có Pennsylvania và Florida. Và những điều bất ngờ, một kịch bản không đến từ các bang chiến địa nhưng vẫn có thể mở ra cơ hội thắng cho ông Donald Trump, đó là sai số của các cuộc thăm dò, hoặc là các cuộc thăm dò không tiếp cận được với các cử tri ủng hộ ông Trump. Với trường hợp này thì khả năng chiến thắng của ông Trump có thể sáng hơn rất nhiều so với hiện nay. Con đường của ông Biden dễ hay khó? Nếu xét các chỉ số hiện tại thì lợi thế đang nghiêng về ông Biden ở phần lớn mặt trận, nên kịch bản chiến thắng của ông Biden dễ tính hơn rất nhiều so với ông Donald Trump. Nắm chắc những gì đang có, ông Biden chỉ cần giữ vững những bang mà ông đang có lợi thế và đang theo kết quả thăm dò thì ông sẽ nắm chắc phần thắng. Cụ thể với 190 phiếu cứng thì ông Biden chỉ cần giành 89 phiếu có nhiều hy vọng, gồm có Pennsylvania 20 phiếu, Michigan 16 phiếu, Virginia 13 phiếu, Minnesota 10 phiếu, Wisconsin 10 phiếu, Colorado 9 phiếu, Nevada 6 phiếu, New Hampshire 4 phiếu, hạt bầu cử số 2 ở Nebraska 1 phiếu, là ông sẽ đắc cử với 279 phiếu đại cử tri. Và cần lưu ý rằng Pennsylvania là chìa khóa quan trọng mà ông Biden phải thắng trong kịch bản này. Florida và vẫn là Florida. Cũng như ông Donald Trump thì Florida vẫn là mấu chốt quan trọng nhất mà ông Biden cần phải thắng trong kịch bản thứ hai này. Và nếu ông Biden thắng ở Florida thì cơ hội dành cho ông khá rộng mở. Ông sẽ chỉ cần thắng thêm một số bang có xu hướng nghiêng về dân chủ theo các khảo sát mới, gồm có Colorado, Virginia, Minnesota, Nevada và New Hampshire. Và lúc này thì ông Biden đã có thể có khoảng là 261 phiếu đại cử tri. Và lúc này thì ông Biden chỉ cần chiến thắng một bước duy nhất là thắng ở một trong các bang chiến địa là Arizona, Michigan, Bắc Carolina, Ohio, Pennsylvania hoặc là Wisconsin. Và cả 6 bang nêu trên đều là nơi chứng kiến thất bại của dân chủ trong cuộc bầu cử năm 2016. Và đây là những bang đến nay vẫn còn rất khó đoán. Và phân tích các kịch bản ở trên cho thấy có thể Florida và Pennsylvania chính là hai bang mà người chiến thắng gần như buộc phải có ở trên bản đồ, ít nhất là một trong hai. Những phần thưởng bất ngờ. Một kịch bản nữa được đặt ra trong năm nay với nhân tố quan trọng là Texas, nơi sở hữu tới 38 phiếu đại cử tri. Và như đã phân tích, Texas từng là bang đỏ, thành trì của Đảng Cộng Hòa, nhưng năm nay lại trở thành bang rất dao động. Mặc dù ông Trump vẫn đang cỗ dẫn trước, nhưng theo thăm dò hiện tại thì tỷ lệ bám đuổi rất xít xao, và ông Biden vẫn còn có cơ hội công phá phần thưởng lớn này, qua đó mở cánh cửa gần hơn đến với Nhà Trắng. Và với kịch bản này, dù không thắng ở Pennsylvania và Florida thì ông Biden vẫn thắng chung cuộc nếu được các bang đang nghiêng về phía mình là Virginia 13 phiếu, Minnesota 10 phiếu, Wisconsin 10 phiếu, Colorado 9 phiếu, Nevada 6 phiếu, New Hampshire 4 phiếu, hạt bầu cử số 2 ở Nebraska.